Bộ phim mới của Triệu Lệ Dĩnh và Hoàng Hiểu Minh tiếp tục gây sốt niềm vui của những ngôi sao đang lên còn quyến rũ hơn cả vàng. Tôi đã xem hết 4 tập phim Thị trấn nhỏ, Sự kiện lớn và nó thật tuyệt vời. Việc phát triển nhân vật và nhịp độ câu chuyện đều xuất sắc, tràn đầy niềm vui của một ngôi sao đang lên. Hãy cùng phân tích chi tiết hơn. Đầu tiên là sự khắc họa nhân vật tinh tế và không phô trương. Tôi hoàn toàn yêu thích cách Thị trấn nhỏ, Sự kiện lớn khắc họa nữ chính tài giỏi. Đó không phải là kiểu khoe khoang, ngạo mạn, đi đứng với vẻ đe dọa suông, cũng không phải là kiểu oán hận, cả thế giới đã làm tôi thất vọng, tôi sẽ tiêu diệt tất cả các người. Thay vào đó, nó rất tiết chế, hé lộ bản chất bên trong một dòng suối nhỏ, vẻ đẹp tiềm ẩn trong một thị trấn nhỏ, rất ổn định, rất tinh tế. Từ kiên định dễ khiến người ta nghĩ đến điều gì đó nhạt nhẽo và không thú vị, phải không? Nhưng Lý Kỳ Bổng hoàn toàn khác, sự kiên định của cô ấy được tôi luyện từ gian khổ và sóng gió, một sự kiên định đầy những khúc quanh co, căng thẳng. Sự kiên định của cô ấy hoàn toàn khác với sự kiên định bảo thủ của Cai Gang. Thái độ, nhịp độ và kế hoạch của cô ấy đều kiên định, nhưng tầm nhìn bên trong của cô ấy thậm chí còn tham vọng và xa vời hơn cả Trịnh Đức Thành. Cô ấy toát lên vẻ kiên định, đáng tin cậy của một người trong hệ thống, nhưng nó không hề nhạt nhẽo hay tẻ nhạt, nó còn mang một vẻ quý phái giản dị, kín đáo. Một bí thư huyện vào đầu những năm 1980, một người tốt nghiệp đại học lặng lẽ trò chuyện với bạn trai về loài dế bằng tiếng Pháp ở một thị trấn nhỏ, một khung cảnh thật quý phái, nhưng chủ nghĩa tinh hoa này không phải là sự xa rời thực tế, lý tưởng hóa của một người tách rời khỏi đất liền và biển cả, mà đúng hơn, nó là một hình thức bán ẩn, hòa nhập vào cuộc sống và các sự kiện, khá thú vị. Khi gia nhập đội, cô tạm thời thay thế cho đoàn múa lân, biểu diễn với sự nhiệt tình, thể hiện một sự kết nối giản dị, gần gũi với đời sống. Khi trở về nhà, cha mẹ cô sẽ tham gia vào một cuộc đối đầu im lặng kỳ lạ, mỗi người viết một câu lên một tấm bảng nhỏ rồi gõ xuống. Tuy nhiên, trong phong cách giao tiếp khác thường này vẫn là cuộc trò chuyện điển hình giữa các cặp vợ chồng trung niên và lớn tuổi, sự quan tâm yêu thương thường thấy dành cho con gái, và sự vượt quá giới hạn thường thấy. Dự đoán của Lee Kyung-ping, dù có vẻ xa vời, đã gây sốc cho nhiều người, nhưng lại không nhận được phiếu bầu nào và bị bác bỏ. Trong thời đại mà ô tô còn hiếm, việc dự đoán một tương lai với nhiều phương tiện cá nhân dường như chỉ là mơ tưởng hão huyền. Cô sở hữu một tầm nhìn hướng về tương lai, nhưng không hề oán hận, tin rằng mình là người duy nhất nhìn thấy sự thật. Mặc dù bị hiểu lầm, cô vẫn tiếp tục làm việc cần mẫn và kiên nhẫn, chờ đợi cơ hội thích hợp. Tất nhiên, cô không chỉ chờ đợi một cách thụ động, theo một nghĩa nào đó, cô và những cộng sự đáng tin cậy của mình cũng đang cưỡi trên làn sóng cơ hội, đưa họ lên tầm cao mới. Một trong những khía cạnh xuất sắc nhất trong cách khắc họa những người phụ nữ quyền lực trong sao thị trấn nhỏ, những sự kiện lớn sau là sự khác biệt so với quan niệm sai lầm phổ biến khi nhầm lẫn phẩm chất nội tâm mạnh mẽ với thái độ quyết đoán. Lý Kỳ Đỉnh là người phụ nữ mạnh mẽ, sở hữu trí tuệ thầm lặng, tinh tế, sẵn sàng học hỏi từ người đức hạnh và nhường nhịn đối thủ, và phong thái điềm tĩnh, rạng rỡ ngay cả khi tạm thời bị lu mờ. Cô không cần phải la hét hay kiêu ngạo, sự xuất sắc và sức mạnh thực sự của cô nằm ở vẻ thanh lịch kín đáo. Nếu Trịnh Đức Thành là một chú khỉ tiên phong, không theo khuôn phép, thì Lý Kỳ Đỉnh có thể là chiếc băng đô vàng, không phải là hình phạt mà là sự kết hợp bổ sung và củng cố lẫn nhau giữa sự hoang dã và tinh tế, quan điểm nông thôn và quốc tế, chủ nghĩa cấp tiến và sự điềm tĩnh. Thứ hai, một chuẩn mực mới vượt xa sự hoàn hảo. Một cách đơn giản để đánh giá chất lượng của một bộ phim truyền hình là xem có bao nhiêu lời hứa phóng đại của nó thực sự được thực hiện. Những bộ phim giờ có thể tùy tiện đặt ra những mục tiêu phóng đại cho nhân vật chính, chẳng hạn như, việc này quá khó, chỉ có anh ta trên toàn thế giới mới làm được, tự do khoe khoang và tạo ra những lỗ hổng cốt truyện, bởi vì cách giải quyết những mục tiêu này không cần phải hợp lý, logic hay thực tế. Những bộ phim giờ được miễn trừ khỏi sự chỉ trích, được quyền giờ. Nhưng những bộ phim chất lượng thì không thể. Trọng Đức Thành đặt ra một mục tiêu lớn ngay từ đầu, nếu có tiền, bất cứ ai cũng có thể làm thư ký của thị trấn Việt Hải, nếu không có tiền, chỉ có tôi, Trọng Đức Thành, mới làm được. Làm thế nào để biện minh cho lời khoe khoang như vậy? Nếu không thể biện minh, nhân vật sẽ trở nên trống rỗng, và kỹ thuật làm phim trở nên yếu kém. Nếu bị ép buộc phải biện minh, sự căng thẳng kịch tính sẽ bị mất đi. Hoặc là nó rơi vào cái bẫy thiếu mạch lạc logic và giọng điệu thực tế, hoặc là nó rơi vào cái bẫy chỉ toàn lời nói suông mà không có hành động, một mớ hỗn độn khô khan và nhạt nhẽo. Nhưng sao sự kiện lớn ở thị trấn nhỏ sao lại đưa ra một mục tiêu nhân vật kiêu ngạo như vậy và thực sự thành công? Điều này thật tuyệt vời. Trọng Đức Thành thực sự thú vị. Mỗi khung hình dường như đều nói, tại sao lại là anh ta? Những thành tựu của anh ấy được nhắc đến, nhưng những nỗi lo lắng thầm kín của anh ấy cũng vậy. Thành công và khó khăn đều bắt nguồn từ điều này. Nhiều năm làm việc vất vả ở cấp cơ sở, tận tâm dẫn dắt dân làng đến sự thịnh vượng, anh ấy đã nuôi rùa, gây rắc rối, đi đường vòng và chịu đựng gian khổ, nhưng trên hết anh ấy đã đạt được thành công vững chắc, hữu hình. Nhiều năm cùng nhau vượt qua giông bão,
qua những cánh đồng lầy lội và bãi bùn đầy gai, anh ấy đã tạo nên một con đường rực rỡ. Sự táo bạo của anh ấy thấm đẫm trí tuệ, không phải sự liều lĩnh mà là một động lực kiên định. Sự táo bạo của anh ta thấm đẫm kinh nghiệm, không phải là cuộc đấu tranh đơn độc của một con sói, mà là sự theo đuổi mãnh liệt của một nhóm người vì sự giàu có. Sự táo bạo của anh ta cũng ẩn chứa những lo lắng, không thể tránh khỏi việc phải đối mặt với dông bão và gian khổ. Đằng sau anh ta là niềm tin vô bờ bến của những người dân làng, trước mặt anh ta là tinh thần năng động, đầy nhiệt huyết của sự táo bạo. Bên trái anh ta là một chút xảo quyệt kiểu hãy tạo dựng tên tuổi cho riêng mình trước đã, và bên phải anh ta là một sự tận tâm chân thành và tha thiết. Mọi chi tiết đều đáng chú ý. Trong một bài phát biểu tranh cử, anh ta tỏ ra thích thú với quần áo của người lãnh đạo và vươn tay giật lấy chúng để lộ phần cổ áo lửng của chính mình. Bên trong là chiếc áo lót màu đỏ không đồng bộ, mọi chi tiết đều rất kịch tính. Mối quan hệ thân thiết của anh ta với người lãnh đạo cũ, lối sống không theo khuôn phép và vô tư, sự theo đuổi mục tiêu tàn nhẫn và khả năng quan sát và thực hiện hiệu quả cao mỗi khoảnh khắc đáng yêu đều chứa đựng ít nhất 4 hoặc 5 lớp thông tin. Câu chuyện đan xen giữa các nhân vật hé lộ thông tin hé lộ các mối quan hệ gắn liền với tính cách, và tính cách hé lộ các động lực. Nó vô cùng phức tạp và hấp dẫn. Bạn thấy đấy, giá trị trong diễn xuất của Trịnh Đức Thành trong vai nam chính nằm ở chỗ anh ta không phải là một hình tượng hoàn hảo, lý tưởng hóa. Anh ta có chút kiêu ngạo và định kiến, một chút hạn chế và cực đoan, nhưng chính những khiếm khuyết này lại khiến anh ta trở nên sống động và dễ đồng cảm. Nó vượt lên trên sự tôn vinh dập khuôn và hướng tới sự ấm áp chân thành và hữu hình. Thứ ba, niềm vui vàng của một ngôi sao đang lên, xây dựng một thành phố từ con số không một xu dính túi, không có kinh phí của chính phủ, và thậm chí sau khi cuối cùng cũng tìm ra phí xây dựng thành phố, bạn ngay lập tức bị buộc tội, nghi ngờ buôn bán đất đai bất hợp pháp. Thật khó khăn phải không? Mỗi bước đi đều là một thử thách, mỗi bước đi đều tiềm ẩn rủi ro. Nhưng sau khi xem 4 tập phim Sao thị trấn nhỏ, chuyện lớn sao, không hề có cảm giác cay đắng. Ngược lại, có một niềm vui sống động, gần gũi và đầy hứng khởi. Sự hài hước bề ngoài đến từ những lời đối đáp dí dỏm và nhẹ nhàng giữa các nhân vật. Các diễn viên đều là những người dày dạn kinh nghiệm, mỗi nhân vật đều được xây dựng rất tốt, dàn diễn viên xuất sắc, và phim cân bằng giữa tính thực tế với hài kịch nhẹ nhàng, sự mới mẻ với sự độc đáo. Ông chủ nhà máy in và vợ ông nồng nhiệt chào đón khách hàng, nhưng than ôi, thị trấn không có đường xá, sau ô tô là phà, rồi đến một chiếc thuyền bị đắm, rồi đến xe máy, một vùng hoang vu rộng lớn, hoang vắng. Việc bàn bạc công việc giống như một cuộc hành trình vượt qua 81 gian truân, khiến khách hàng sợ hãi bỏ đi. Sự xuất hiện của một nhóm người mới đến thị trấn Duy 2 là một cảnh tượng hài hước hoành tráng. Chỉ riêng 3 phó thị trưởng đã tạo nên một bữa tiệc thị giác. Từ trang phục đến màn xuất hiện, sự phát triển nhân vật hoàn hảo đến từng chi tiết. Những lời bông đùa, không hẳn là bông đùa, tinh thần đồng đội của họ, tôi có thể xem cả nghìn tập phim này. Hơn cả sự hài hước bề ngoài, câu chuyện tràn ngập niềm hạnh phúc của một thời kỳ hoàng kim của sự phát triển, khu nhà chật chội, gần như không tồn tại của thị trấn, thư viện cũ kỹ đổ nát, vị bác sĩ ngây thơ chân trần cầm lá thư giới thiệu, chàng trai trẻ kiên quyết cân nhắc việc rời đi và nộp đơn xin nghỉ việc một cách bừa bãi. Đó thực sự là một đội nhóm tạm bợ khổng lồ, nhưng đội nhóm tạm bợ này chỉ là một thiết lập ban đầu sơ sài, một lớp vỏ bên ngoài không thực tế. Cốt lõi thực sự là một khát vọng cháy bỏng về sự phát triển trong thời đại này, một sự hòa nhập suôn sẻ với thời cuộc, và mọi người đều ấp ủ một kỳ vọng vàng son và tầm nhìn tươi sáng về một cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn. Những sự kiện lớn ở thị trấn nhỏ phát sóng, diễn viên thu hút sự chú ý nhất lại không phải là hai ngôi sao hàng đầu Triệu Lệ Dĩnh và Hoàng Hiểu Minh, mà là một diễn viên phụ kỳ cựu 48 tuổi. Trong bảng xếp hạng diễn viên mới nhất, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ xếp cuối với 6.1 điểm, Hoàng Hiểu Minh xếp thứ 6. Trong khi nữ diễn viên ít tên tuổi Yu Ai lại đứng đầu bảng với số điểm cao ngất ngưỡng 9.3. Kết quả xếp hạng này đã gây ra những cuộc tranh luận sôi nổi trên mạng, với một số khán giả thẳng thắn nhận xét những ngôi sao câu view cuối cùng cũng đã bị vạch trần trước những diễn viên tài năng thực sự. Bộ phim truyền hình này được chuyển thể từ tác phẩm đoạt giải văn học Thành phố nông dân Trung Hoa của Lỗ Tấn, kể về câu chuyện có thật về việc những người nông dân ở Long Cương, Ôn Châu đã tự gây quỹ để xây dựng thành phố như thế nào. Chỉ trong vòng 2 ngày sau khi công chiếu, phim đã liên tục đứng đầu bảng xếp hạng tỷ lệ người xem toàn quốc trong khung giờ phát sóng, vượt quá 2.7, trở thành một trong những tác phẩm được bàn tán nhiều nhất năm 2026. Khác với các phim cổ trang khác, thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, sử dụng cách tiếp cận hài hước nhẹ nhàng để kể câu chuyện lịch sử đầy cảm xúc này. Cốt truyện diễn biến nhanh, từ cuộc bầu cử, lễ khánh thành, điều tra cho đến việc khai trương thành phố, luôn thu hút người xem. Triệu Lệ Dĩnh vào vai Lý Khâu, thị trưởng thị trấn Nguyệt Hải, và là người duy nhất trong huyện từng du học đại học. Để hóa thân vào vai diễn này, cô đã thay đổi hình tượng thường thấy, xuất hiện với mái tóc ngắn gọn gàng và trang phục giản dị. Trong diễn xuất của mình,
cô đã thể hiện được sự nghiêm túc và tinh thần kiên cường của nhân vật, tranh luận mạnh mẽ với bản đồ quy hoạch thành phố trong chiến dịch tranh cử và có thái độ nghiêm túc, chân thành khi đối mặt với cáo buộc mua bán đất trái phép. Tuy nhiên, trong một bộ phim truyền hình quy tụ nhiều diễn viên kỳ cựu, điểm yếu trong cách diễn đạt lời thoại của cô trở nên đặc biệt dễ nhận thấy, gây ra nhiều chỉ trích vì giọng điệu giống như đang đọc thuộc lòng. Một số khán giả còn nói đùa rằng diễn xuất của cô là diễn xuất hoán đổi khuôn mặt do AI tạo ra, cho rằng cảm xúc của cô vẫn còn hời hợt và không thực sự nhập tâm vào vai diễn. Đặc biệt là so với vai diễn trước đó của cô trong vai một nữ doanh nhân tự học trong Gió thổi nửa mùa hè, lần này cô cần thể hiện sự quyết tâm kìm nén của một cán bộ cấp cơ sở và rõ ràng là cô vẫn chưa hoàn toàn thoát khỏi những thói quen diễn xuất cũ. Hoàng Hiểu Minh đã thành công rũ bỏ hình tượng bẩn thỉu của mình thông qua vai diễn Trịnh Đức Thanh. Anh rũ bỏ hình tượng CEO hống hách trước đây, xuất hiện với làn da ngăm đen, mái tóc rối bù và râu lưa thưa, thể hiện sống động hình ảnh một thư ký thực dụng gắn bó sâu sắc với tầng lớp bình dân trong nhiều năm. Trong phim, nhân vật Trịnh Đức Thành của anh có một số cảnh quay đáng nhớ với Triệu Lệ Dĩnh, đặc biệt là cảnh anh pha trộn tiếng Trung và tiếng Anh, sử dụng các cụm từ tiểu nhân và tiểu nữ nhân trở thành những khoảnh khắc kinh điển của bộ phim. Tuy nhiên, khán giả chỉ ra rằng Hoàng Hiểu Minh vẫn đang diễn một cán bộ bình dân chứ chưa thực sự hóa thân vào nhân vật. Diễn xuất của anh vẫn còn dấu vết của các vai diễn trước đây, chẳng hạn như ánh mắt đột ngột mở to khi bị chất vấn. Điều thực sự khiến khán giả kinh ngạc là diễn xuất của Yêu Ai Lây trong vai Tan Quang Minh. Là phó thị trưởng phụ trách tài chính, tính cách nhân vật của ông được thể hiện rõ ngay khi ông sửa lỗi sai giữa reporting và reporting trên một tấm biểu ngữ. Trong quá trình gây quỹ xây dựng thị trấn, ông ghi chép tỉ mỉ từng giao dịch. Khi đối mặt với những cáo buộc về việc mua bán đất đai, ông giải thích nguồn gốc của từng khoản tiền một cách rõ ràng, thể hiện sự tận tâm không lay chuyển đối với từng chi tiết. Yêu Ai Lây đã thổi hồn vào nhân vật này, một nhân vật lẽ ra chỉ là biểu tượng, thể hiện sự đa tài xuất chúng của mình. Khán giả khó có thể nhận ra ông là cùng một diễn viên đã thủ vai Gu Cheng Wen đáng ghét trong The Silent Glory. Vai diễn Sia Chan Lai của Chen Minya đã trở thành điểm nhấn hài hước của toàn bộ loạt phim. Là phó thị trưởng phụ trách nhân sự và hậu cần, cô đã thể hiện hoàn hảo sự sắc sảo và hài hước của một cán bộ cấp cơ sở. Khoảnh khắc kinh điển nhất là phản ứng của cô khi biết mình là phó thị trưởng. Ba người ư? Phó, không có nước uống à? Sự hài hước, tự trào và sự bất mãn của cô được truyền tải một cách hoàn hảo. Vai diễn Gao Xoe Mây của Chu Doan Doan đã thể hiện tinh thần của thế hệ nữ doanh nhân đầu tiên sau thời kỳ cải cách và mở cửa của Trung Quốc. Mặc dù bị bệnh nặng trong quá trình quay phim, diễn xuất của cô trên màn ảnh không hề cho thấy sự yếu đuối, kết hợp hoàn hảo giữa sự sắc sảo của một nữ doanh nhân với sự kiên cường của một người khởi nghiệp. Vai diễn Lin Dong Phu của Kang Le khắc họa hình ảnh một người làm việc thầm lặng, điển hình, ít nói nhưng cần cù và chăm chỉ. Ngay từ lần xuất hiện đầu tiên, anh đã điều chỉnh loa phóng thanh, đội mũ bảo hiểm một người nghiện công việc thực thụ. Trong khi các cán bộ khác tranh luận sôi nổi về quy hoạch đô thị, anh ngồi lặng lẽ nghiên cứu bản đồ, sử dụng ngôn ngữ ánh mắt tinh tế để truyền tải sự giằng xé nội tâm của nhân vật. Shin Jun Chi, người đóng vai phóng viên Du Tao, có sự ăn ý tự nhiên với Chao Lia Ying. Mối tình lãng mạn những năm 80 của họ được thể hiện ngọt ngào mà không hề xến xúa, được khán giả miêu tả là kiểu tình yêu mà thế hệ cha mẹ chúng ta từng trải qua. Thành công của những sự kiện lớn ở một thị trấn nhỏ không chỉ nằm ở diễn xuất của các diễn viên mà còn ở việc tái hiện chính xác bầu không khí của những năm 1980. Những tấm áp phích ngả màu, những chiếc xe đạp kiểu cũ và những bộ quần áo vá víu trong phim, mỗi khung hình đều tái hiện hoàn hảo diện mạo độc đáo của thời đại đó. Ekip sản xuất rõ ràng đã bỏ rất nhiều công sức, hướng đến sự chân thực trong từng chi tiết, ngay lập tức tạo được sự đồng cảm với những người xem đã từng trải qua thời kỳ đó. Một bộ phim truyền hình lẽ ra phải dựa vào các ngôi sao nổi tiếng để thu hút sự chú ý lại trở thành tâm điểm chú ý nhờ diễn xuất của các diễn viên phụ. Điều này có nghĩa là thị hiếu thẩm mỹ của khán giả đang trải qua một sự thay đổi cơ bản. Khi đánh giá diễn xuất của một diễn viên, chúng ta đang đánh giá sự nổi tiếng của họ hay khả năng thực sự của họ trong việc tạo dựng nhân vật. Khi chúng ta than thở rằng thế giới là một sân khấu tạm bợ khổng lồ, chúng ta thường muốn nói rằng bên dưới cấu trúc phức tạp và vẻ ngoài hào nhoáng của nó là một mớ hỗn độn mục nát, phi lý và hoàn toàn hỗn loạn. Nhưng thị trấn Munsi lại hoàn toàn trái ngược, sân khấu tạm bợ, quá đơn giản của nó trông khiêm tốn nhưng chứa đựng chiều sâu, vẻ ngông thô ráp nhưng bùng cháy đam mê. Nếu sự chỉ trích dành cho những sân khấu tạm bợ là vẻ bề ngoài hào nhoáng và sự lừa dối hình thức tích tụ như bùn sau quá trình phát triển nhanh chóng, thì thị trấn Munsi giống như nơi mọi thứ bắt đầu, nơi những giấc mơ thực sự được khởi nguồn. Xây dựng một thành phố và xây dựng những giấc mơ, phải chăng đây là một kiệt tác vàng?